Các người làm gì vậy? Đừng làm loạn. Lão già, mau ký giấy tờ đi. Các người nhà họ Thẩm làm vậy có quá đáng không? Liễu Kiều, gia chủ Liễu gia. Quá đáng. Lão già, ở Kỳ Châu này, nhà họ Thẩm tôi chính là trời. Nếu ông còn không đồng ý, đừng trách anh em tôi không khách khí. Cậu, tránh ra. Các người chắn đường rồi. Thằng nhãi danh mày là ai? Mày dám xen vào chuyện của nhà họ Thẩm tao? Tôi nói lại lần nữa, chắn đường tôi rồi. Cái tính nóng này của tao. Vị tiểu huynh đệ này, chờ một chút. Tôi thấy cậu rất giống con trai của một người bạn cũ tôi. Một người bạn cũ? Có lẽ là tôi nghĩ nhiều rồi. Vẫn là cảm ơn cậu đã ra tay tương trợ. Nếu không chê, đến nhà tôi uống chén trà nóng để tôi có thể bày tỏ chút lòng cảm kích. Được. Nghe cậu nói vậy, sau này định phát triển lâu dài ở Kỳ Châu sao? Không sai, tôi thấy cậu thân thủ không tệ. Đến nhà họ Liễu chúng tôi làm bảo vệ đi. Nhà họ Liễu chúng tôi tuy không bằng tứ đại gia tộc, nhưng trong Kỳ Châu này cũng coi như có chút danh tiếng. Tôi sẽ không bạc đãi cậu. Đã như vậy, vậy thì cảm ơn Liễu tiên sinh. Vậy được, kể từ hôm nay cậu sẽ làm bảo vệ riêng cho con gái tôi. Ba, sao ba lại đi tuyển bảo vệ vậy? Liễu Thư Vân, đại tiểu thư Liễu gia. Con không cần cái thằng nhà quê này làm bảo vệ cho con. Thư Vân, im miệng. Cậu nhóc này có ơn cứu mạng với ta. Hơn nữa cậu ta thân thủ không tệ, có nó trông chừng con, ta cũng yên tâm hơn. Nhưng mà ba, con... Được rồi, quyết định vậy đi. Phố thương mại Thành Đông có mấy cửa hàng, ngày mai phải gia hạn hợp đồng. Con dẫn Đường Diệp đi cùng. Con... Được rồi, không nói nữa. Cái thứ bảo vệ rách nát gì chứ? Chắc chắn là ba bị lừa rồi. Chỉ với cái kiểu ăn mặc quê mùa của anh, tôi mà đứng cạnh anh, tôi còn thấy xấu hổ. Cẩn thận. Tôi cảnh cáo anh đó, anh ngàn vạn lần đừng có ý đồ gì với tôi. Sau này tôi còn phải gả cho một nhân vật lớn đó. Ví dụ... Ví dụ sao? Ví dụ như tôn chủ của Long Thần Điện. Long Thần Điện chính là thế lực số 1 Long Quốc chúng ta đó. Hộ pháp Chu Tước đại nhân của Long Thần Điện đến Kỳ Châu chưa được nửa năm, liền hợp nhất Giang Sơn Các, trấn áp tứ đại gia tộc Kỳ Châu, trở thành thế lực đệ nhất Kỳ Châu. Anh đó, một tên bảo vệ nhỏ bé, không có bất kỳ tính so sánh nào. Vậy thì chúc cô đạt được ước nguyện. Thuộc hạ tham kiến tôn chủ. Đứng lên đi. Xem ra những năm này cô ở Kỳ Châu phát triển không tệ. Ai mà không biết, Long Thần Điện ngài là thế lực đệ nhất toàn cầu, cho nên Giang Sơn Các ở Kỳ Châu mới có thể phát triển được thuận lợi như vậy. Tất cả những điều này đều là nhờ vào ánh sáng của tôn chủ. Chuyện ta bảo cô tra như thế nào? Thuộc hạ vô năng, tạm thời chưa tra được. Ngay cả cô cũng không tra được. Xem ra chuyện 10 năm trước quả thật không đơn giản. Tôn chủ, với thực lực Long Thần Điện của ta, chỉ cần ngài ra mặt, các thế lực trong đó tự nhiên sẽ tranh nhau thay ngài làm việc. Ngài vì sao còn muốn che giấu thân phận, trốn ở một cái Liễu gia nhỏ bé? Nếu không làm như vậy, làm sao tra ra sự thật thực sự trước khi sự việc còn chưa rõ ràng? Bất kỳ ai ở đây, ta đều sẽ không tin tưởng. Ta cảm thấy người rất giống con trai của một vị huynh đệ của ta.
sắp xếp người đi tra Liễu gia một chút. Thuộc hạ tuân mệnh. Còn muốn đấu với tôi? Nằm mơ đi. Thiếu gia, đồ trong tiệm đã đập xong rồi. Vậy thì đi tiệm tiếp theo. Chỉ cần Liễu gia một ngày không bán miếng đất này cho Thẩm gia tôi, thì những tên này đừng hòng có một ngày yên ổn. Thẩm Thông, anh đừng có quá đáng. Đây không phải là Liễu đại tiểu thư sao? Ở đây mà cũng có thể gặp được. Thật là có duyên. Bỏ cái tay bẩn thỉu của anh ra. Vẫn là như trước kia, rất mạnh mẽ. Nhưng cũng không sao cả. Đợi rảnh tay, ông đây có đầy thủ đoạn để dạy dỗ cô. Thằng bảo vệ thối từ đâu tới vậy? Cút ngay cho tao. Vị tiên sinh này, anh đừng quá đáng. Quá đáng. Ông đây làm việc liên quan gì đến anh? Cút ngay cho tôi. Được nước lấn tới phải không? Một thằng bảo vệ thối. Liễu gia một tháng có thể cho anh bao nhiêu tiền? Cầm số tiền này, cút ngay cho tôi. Giỏi lắm. Tôi biết rồi, không đủ phải không? Tôi ở đây còn có. Vẫn không đủ phải không? Được, muốn hết mức phải không? Ông đây có đầy tiền. Khốn kiếp, muốn mất mạng sao? Có tiền là giỏi sao? Còn ngây ra đó làm gì? Xông lên cho tôi. Anh chờ đó cho tôi. Chuyện này chưa xong đâu. Liễu tiểu thư, xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Lại là tên phế vật anh. Rất tốt, đã tự mình đưa xác đến. Vậy thì mất mạng đi. Thẩm đại thiếu gia thật là uy phong. Nói thử xem, cậu muốn lấy mạng ai? Chu tước đại nhân, sao ngài lại ở đây? Tôi ở đâu? Cần phải báo cáo với cậu sao? Chuyện này không liên quan đến chúng ta nữa. Đi thôi. Đáng ghét. Anh buông ra. Đồ khốn kiếp, anh làm tôi đau. Liễu tiểu thư, tôi hy vọng sau này cô đừng có lén lúc tôi không để ý mà tự ý chạy ra ngoài nữa. Nếu không, còn lần sau nữa, hậu quả tự chịu. Đường Diệp, anh có tư cách gì mà dạy dỗ tôi? Sao anh lại quen biết Chu tước? Một người có quan hệ với Chu tước, tôi không tin sẽ chịu ở Liễu gia làm bảo vệ. Anh phí công phí sức tiếp cận Liễu gia như vậy, rốt cuộc là có mục đích gì? Tôi quả thật quen biết Chu tước, chỉ là không phức tạp như cô nghĩ đâu. Tôi từng là cảnh viên, lúc đó Chu tước là cấp trên của tôi. Hôm nay tôi chỉ là tình cờ trên đường đến đây, gặp cô ấy mà thôi. Chỉ có vậy thôi. Người ngay thẳng không sợ tra hỏi. Nếu như cô không tin, tôi có thể xin từ chức với Liễu tiên sinh. Xin lỗi nha, Đường Diệp, tôi hiểu lầm anh rồi. Cái tát này xem như là tôi nợ anh. Nếu anh không vui, lúc nào cũng có thể trả lại. Đồ lưu manh. Lại làm sao nữa? Liễu đại tiểu thư, anh sờ mông tôi chỉ dùng tay đánh nhẹ vào cô một cái thôi. Năm đó ở trong quân đội, ai mà mạo phạm tôi đều trực tiếp xông lên đá rồi. Thấy cô là con gái, không tiện nên mới dùng tay đánh nhẹ một cái thôi. Không ngờ phản ứng của cô lại lớn như vậy. Xin lỗi nha, tôi hiểu lầm anh rồi. Thôi bỏ đi. Bây giờ cô về nhà đi. Chắc Lưu tiên sinh đang sốt ruột chờ rồi. Được.
Tôn chủ, tôi tìm được một phần tin tức về Đường gia, có thể có liên quan đến ngài. Đường gia, 10 năm trước, Đường gia mới là gia tộc số 1 Kỳ Châu. Nhưng vì một trận hỏa hoạn lớn, toàn tộc trên dưới 37 người đều mất mạng một cách thảm khốc. Nhưng sau khi sự việc xảy ra, tin tức đã bị người của tứ đại gia tộc Kỳ Châu liên hợp phong tỏa hỏa hoạn ở Đường gia. Tôn chủ, kể từ hôm nay, toàn bộ Kỳ Châu này sẽ không còn Đường gia nữa. Ai, đi xem. Gia chủ, thằng nhóc Đường gia rơi xuống nước rồi. Sống phải thấy người, mất mạng phải thấy xác. Mau chóng phái người đi tìm. Vâng. Tôn chủ, ngài không sao chứ? Điều động tất cả thế lực của Long Thần Điện, điều tra cho ta, bao gồm cả Liễu gia, tất cả những kẻ có liên quan đến vụ diệt môn Đường gia năm đó. Không một ai được bỏ qua. Ngay cổng yến tiệc Mạnh gia, Thư Vân sao còn chưa quay lại? Chẳng phải nói là đi lấy điện thoại trên xe sao? Sao lâu vậy? Liễu Thư Vân, tôi lấy được điện thoại rồi, sắp về ngay đây. Anh ngoan ngoãn đợi tôi, đừng gây chuyện. Tôi gây ra chuyện gì chứ? Chuyện làm ăn của Liễu gia và Mạnh gia có nhiều điểm giống nhau. Bọn họ sớm đã không vừa mắt chúng ta rồi, nói không chừng sẽ cố ý gây khó dễ. Không một ai trong tứ đại gia tộc là tốt đẹp cả. Nếu không phải vì Liễu gia, thật sự không muốn tiếp xúc với bọn họ. Các người đang làm gì vậy? Đường tiên sinh, xin mời anh đi với chúng tôi một chuyến. Liễu tiểu thư đã ở đó chờ anh rồi. Đi thôi. Thẩm Thông, sao lại là anh? Tôi đã nói rồi, chúng ta sẽ sớm gặp lại nhau thôi. Thẩm Thông, lạm dụng tư hình là phạm pháp. Tôi cảnh cáo anh, tốt nhất đừng có làm bậy. Phạm pháp sao? Ở chỗ này, tôi chính là luật pháp. Thằng nhãi, Thẩm gia tôi 3 đời kinh doanh. Anh chỉ là một tên bảo vệ quèn, lấy gì mà đấu với tôi? Hôm nay, tôi sẽ cho anh biết cái giá của việc đắc tội tôi. Lên cho tôi. Chỉ bằng mấy tên phế vật này thôi sao? Đường Diệp, tôi cảnh cáo anh. Anh tốt nhất đừng làm bậy. Tôi là người Thẩm gia đó. Nếu anh dám động vào tôi, Thẩm gia sẽ không tha đâu. Cẩn thận. Cô không sợ mất mạng sao? Anh là bảo vệ của tôi. Đương nhiên tôi phải bảo vệ anh rồi. Ở đây đợi tôi. Tôi cảnh cáo anh, tôi là người của Thẩm gia. Thẩm gia một trong tứ đại gia tộc. Nếu tôi có mệnh hệ gì, Thẩm gia sẽ không tha cho anh đâu. Thẩm gia, có rảnh tôi sẽ đích thân đến một chuyến. Lũ phế vật đáng mất mạng, mày mất mạng đi cho tao. Đường Diệp, anh muốn làm gì? Hành hiệp trượng nghĩa. Phế đi một tay của anh để cảnh cáo. Có trăng chối gì không? Đường Diệp, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi có thể xin lỗi anh, bồi thường tiền cho anh. Tôi sai rồi, tha cho tôi đi. Xin anh tha cho tôi có được không? Bây giờ xin lỗi, muộn rồi. Đi thôi, tôi đưa cô về nhà. Tôn chủ, chuyện Đường gia bị diệt môn điều tra thế nào rồi? Liễu gia đã tham gia vào chuyện này bao nhiêu?
Năm đó sau khi Đường gia bị diệt môn, ở Kỳ Châu, ngoài Liễu gia ra, chỉ có tứ đại gia tộc là theo ngành nghề của Đường gia, một bước trở thành tứ đại gia tộc của Kỳ Châu. Còn Liễu gia thì Liễu gia không những không thu được lợi, trong những năm gần đây họ còn liên tục bị tứ đại gia tộc chèn ép. Nếu không phải Liễu gia gia chủ Liễu Kiều có thủ đoạn, e rằng, nói cách khác, chuyện năm xưa có thể có hiểu lầm. Tiếp tục điều tra, ta muốn biết tất cả sự thật. Thuộc hạ hiểu rõ, nhưng mà tôn chủ, hôm nay Thẩm Thông lại dám ra tay với tôn chủ. Thuộc hạ nguyện dẫn dắt tướng sĩ Long Thần Điện đến tận cửa diệt Thẩm gia. Như vậy quá dễ dàng cho bọn chúng. Ta muốn những kẻ năm xưa diệt Đường gia ta phải trả một cái giá thảm khốc hơn. Truyền tin tức ra ngoài, cứ nói điện chủ Long Thần Điện sẽ vào một tuần sau giáng lâm Kỳ Châu. Đến lúc đó sẽ mời tất cả các gia tộc ở Kỳ Châu đến tham gia yến tiệc, tham gia tiểu yến. Thuộc hạ tuân mệnh. Chỉ bằng mấy người các người mất mạng đến nơi rồi còn như vậy. Lên cho tôi. Tôi ngược lại muốn xem là ai dám động vào. Chu Tước đại nhân, ngọn gió nào đưa ngài đến đây vậy? Thẩm Thông, cái tên khốn nạn này, hắn có biết người hắn đắc tội là ai không? Người này mà là bảo vệ quèn cái gì? Tần Tam Nương, cô thật to gan. Ngay cả có tôn chủ của Long Thần Điện cô cũng dám động vào. Long Thần Điện, tôn chủ, có vấn đề. Tôn chủ, tôi sai rồi. Đều tại cái tên khốn nạn Thẩm Thông kia, là hắn bỏ tiền ra bảo tôi lấy mạng ngài. Yên tâm đi, oan có đầu, nợ có chủ. Ta sẽ không làm gì cô đâu. Nhưng mà tôn chủ, có gì an bài ngài cứ việc phân phó. Tôi Tần Tam Nương vì ngài làm việc, dù vào lửa cũng không từ nan. Cô cũng là một người thông minh. Đứng lên đi. Cứ như vậy thôi sao? Cứ như vậy đi. Nhưng mà thân phận của ta nhất định phải giữ bí mật. Nếu không, Tam Nương, cái Long Thần Điện này rốt cuộc là thế lực gì vậy? Sao cô lại sợ lão đại của bọn chúng như vậy? Câm miệng cho ta. Chuyện của Long Thần Điện từ giờ trở đi phải chôn chặt trong bụng cho ta, mãi mãi không được nói với người ngoài. Nếu không thì ta tự tay dìm người xuống sông. Thẩm Thông. Alo, Tam Nương, chuyện làm đến đâu rồi? Làm được một nửa. Thằng nhãi đó giờ đang ở trong mục, nói muốn gặp ngươi. Ngươi có muốn qua xem không? Được thôi, ta đến ngay. Tần Tam Nương, cái tên phế vật đó đâu? Người ở ngay đằng kia kìa. Đánh mạnh vào cho ta. Tần Tam Nương, cô dám động vào ta? Cô muốn mất mạng sao? Động vào ngươi. Bà đây suýt chút nữa bị ngươi hại mất mạng. Đánh cho ta. Đánh mạnh vào.
Tần Tam Nương, cô phát điên cái gì vậy? Ta bỏ tiền kêu cô gây phiền phức cho Đường Diệp cái tên phế vật đó, chứ không phải là ta. Bà đây đánh chính là ngươi. Tần Tam Nương, cô điên rồi. Ta là người nhà họ Thẩm đó. Cô đối xử với ta như vậy, cha ta sẽ không tha cho cô đâu. Ngươi bảo cha ngươi đến tìm ta đi. Tần Tam Nương ta ở Kỳ Châu bao nhiêu năm như vậy, ngươi tưởng ta ăn không ngồi rồi chắc. Chúng ta đi. Tần Tam Nương, ta sẽ khiến cô phải trả giá. Sao cô kịp thời tới đây? Thế lực của Giang Sơn Các trải khắp các nơi ở Kỳ Châu. Bên phía Tần Tam Nương cũng có người của chúng ta, nên mới nhận được tin tức. Tôi liền dẫn người tới đây. Nhưng cái gì? Nói. Nghe nói gia chủ Liễu gia, Liễu Kiều cũng nhận được tin tức này, trực tiếp hủy bỏ cuộc họp tập đoàn, đang đến đây. Liễu Kiều, ông ta đến đây làm gì? Đường Diệp, Thẩm Thông không làm gì với cậu chứ? Tôi không sao. Nhưng sao ông biết Thẩm Thông muốn tìm tôi gây phiền phức? Tôi... Đúng đó ba. Ngay cả cuộc họp cổ đông của công ty ba cũng hủy, đột nhiên chạy về. Trong chuyện này đã xảy ra chuyện gì vậy? Thư Vân, ở đây không có chuyện của con về phòng trước đi. Con... Thôi vậy, con lười để ý tới mọi người. Liễu tiên sinh, tôi chỉ là một bảo vệ, còn chưa đến mức khiến ngài phải đối xử với tôi như vậy. Có phải ông đang giấu tôi điều gì không? Cậu ở lại đây một tí, tôi đi lấy một thứ cho cậu xem. Đây là gia chủ Đường gia, Đường Thế Kiệt. Từ lần đầu tiên gặp cậu, tôi đã nhận ra cậu rồi. Lần này cậu trở về là để báo thù phải không? Ông đã sớm nhận ra tôi rồi sao? Cậu và cha cậu rất giống nhau, sao tôi có thể không nhận ra cậu chứ? Lúc nhỏ tôi còn ôm cậu nữa đấy. Đáng tiếc, 10 năm trước rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Thật ra cụ thể thì tôi cũng không rõ. Khi tôi nhận được tin tức chạy đến thì đã muộn rồi. Năm đó, gia chủ, thằng nhóc Đường gia rơi xuống nước, sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Lập tức phái người đi tìm. Vâng. Cậu nhóc, ta chỉ có thể làm được những điều này thôi. Nhóc tuyệt đối không được xảy ra chuyện gì đấy. Đường gia vào thời điểm đó vẫn là đệ nhất gia tộc đúng nghĩa ở Kỳ Châu, mà Đường và Liễu gia chính là thế gia. Ban đầu tứ đại gia tộc đột nhiên gây khó dễ Đường gia, mà Liễu gia ta cũng khó thoát sự chèn ép của tứ đại gia tộc. Đợi đến khi ta ra tay thì Đường gia đã diệt vong rồi. Chỉ còn lại cháu đã trốn thoát khỏi vòng vây của tứ đại gia tộc. Hôm đó ta vốn định tìm cháu khi không có mặt tứ đại gia tộc, không ngờ cháu lại bất ngờ xuất hiện sau đó. Nếu ngày đó cháu không xuất hiện, ta đã nghĩ cháu mất mạng rồi chứ. Là ta có lỗi với ba cháu. Liễu tiên sinh, ông không cần tự trách. Tình huống lúc đó, những gì ông làm đã là quá đủ rồi. Hơn nữa lần này tôi trở về chính là để tìm tứ đại gia tộc báo thù. Đường Diệp, cậu ngàn vạn lần đừng nên xúc động. Hiện tại tứ đại gia tộc đã nắm giữ các thế lực lớn trong đó. Liễu gia bọn ta vẫn chưa phải là đối thủ, huống chi là cậu. Tứ đại gia tộc đó cũng không phải là có thể một tay che trời. Tôi có biện pháp đối phó với bọn chúng. Đứa trẻ này giống hệt ba cậu, lúc nào cũng bướng bỉnh như vậy. Nhưng mà Đường Diệp, cậu đã về rồi. Có một chuyện ta muốn nói với cậu một chút. Ông nói đi. Năm đó Đường gia và Liễu gia đã định thân, chỉ là chưa kịp lập hôn thư thì Đường gia đã xảy ra chuyện đêm đó. Hiện tại hôn ước vẫn còn đó. Ta nghĩ phụ thân cậu thấy cũng sẽ an lòng. Không được, con không đồng ý.
Thư Vân, đừng làm loạn. Ba, ba thật sự muốn con gả cho cái tên nghèo kiết xác này sao? Ba thật sự nhẫn tâm nhìn con và anh ta sống khổ sở sao? Chẳng phải vẫn còn Liễu gia sao? Sao có thể để các con chịu thiệt thòi được? Nhưng mà, Liễu bá phụ, tôi thấy chuyện hôn sự này nên bỏ qua đi. Anh có ý gì? Anh chê tôi? Hay là cảm thấy tôi không xứng với anh? Không phải, tôi chỉ là... Vậy anh dựa vào cái gì mà từ chối cuộc hôn sự này? Cho dù có từ chối thì cũng là tôi từ chối anh. Vậy nếu đã như vậy, nhưng tôi có thể cho anh 1 năm. Nếu anh có thể trong vòng 1 năm vùng vẫy tạo dựng nên sự nghiệp thì tôi sẽ gả cho anh. Nhưng mà tôi cho thêm 2 năm đi. Không thể thương lượng nữa. Được thôi. Đường Diệp muốn đối phó với tứ đại gia tộc, đó không phải là một chuyện dễ dàng gì. Tốt nhất là cậu nên suy nghĩ cho kỹ. Tôi nhận được tin tức điện chủ của Long Thần Điện sẽ đến đây sau 1 tuần nữa. Mặc dù không biết là vì chuyện gì, nhưng mà nếu chúng ta có thể nhân cơ hội này để kết giao với Long Thần Điện, có lẽ vẫn còn một tia cơ hội để đối phó với tứ đại gia tộc. Có lẽ vậy. Chuyện báo thù này tôi biết chừng mực mà. Ông không cần lo lắng đâu. Nhưng mà Liễu bá phụ, năm xưa cha mẹ tôi mất mạng dưới tay tứ đại gia tộc, còn tôi thì nhảy xuống sông rời khỏi Kỳ Châu. Sau khi trở về cũng vẫn luôn không có thời gian đi tế điện cha mẹ. Ông có biết cha mẹ tôi hiện đang được an táng ở đâu? Năm xưa Đường gia bị diệt, tôi chỉ có thể vụng trộm thu nhặt hài cốt của cha mẹ cậu. Thậm chí để tránh ánh mắt của tứ đại gia tộc, đến cả bia mộ cũng không dám dựng. Nơi này cậu không tìm được cũng là chuyện bình thường thôi. Liễu bá phụ, ông có lòng rồi. Ba, mẹ, con đã về. Lần này con nhất định sẽ khiến tứ đại gia tộc máu trả máu. Dương Nhiệt Đường gia, quả nhiên năm đó đại sư đã nói không sai. Cuối cùng thì cậu cũng xuất hiện rồi. Các người làm sao tìm được tới đây? Liễu Kiều, ông tưởng rằng chuyện năm xưa ông làm tứ đại gia tộc không biết sao? Chúng tôi vẫn luôn không vạch trần, chính là vì chờ đợi cái tên xúc sinh Đường gia này xuất hiện. 10 năm rồi. Chúng tôi đã chờ đợi suốt 10 năm trời. Lão đại, đừng phí lời với bọn chúng. Bắt lấy cái tên Dương Nhiệt Đường gia này, chúng ta có thể trở về rồi. Hai thằng hề các người cũng dám ở đây mà ăn nói ngông cuồng. Hôm nay ta sẽ dùng máu của hai người trước để tế vong linh của ba mẹ ta trên trời. Khốn nạn, mày đang làm gì vậy? Chúng tao là người của Sở gia. Mày dám động vào chúng tao, Sở gia sẽ không tha cho mày đâu. Sở gia, vậy thì cứ để bọn chúng tới đi. Đường Diệp cậu, Liễu bá phụ, chuyện này cháu sẽ xử lý ổn thỏa. Nhưng mà người của Sở gia mất mạng ở đây, nhất định sẽ bị điều tra đến cùng. Cháu biết chừng mực, bác yên tâm. Liễu bá phụ, bác về trước đi. Cháu muốn ở đây với cha mẹ cháu thêm 1 lát. Vậy cậu tự mình chú ý an toàn. Lát nữa tôi bảo Thư Vân tới đón cậu. Tôn chủ đã xử lý xong hai người kia rồi. Chúng ta bước tiếp theo nên làm gì? Lại dám bất kính với cha mẹ của ta. Vậy thì cứ lấy Sở gia ra tay trước. Ta muốn khiến cho tất cả mọi người trong đó đều biết đứa trẻ năm xưa của Đường gia đã trở về rồi. Vâng, tôn chủ. 5, 6. Tôi đoán cô không có. Vậy cô uống đi. Nào, uống nhiều vào. Thiếu gia, đại sự không ổn rồi. Sở gia xảy ra chuyện rồi. Sở gia những năm gần đây tuy có hơi vô dụng, nhưng dù sao cũng là một trong những thế gia hàng đầu ở Kỳ Châu. Có thể xảy ra chuyện gì chứ? Phần lớn sản nghiệp của Sở gia chịu sự tác động của nguồn vốn nước ngoài, tài sản bốc hơi quá nửa. Các sản nghiệp còn lại thì bị niêm phong điều tra rồi. Cái gì? Kẻ nào dám ra tay với một trong tứ đại gia tộc ta? Hơn nữa, Sở gia phái người đến xem xét khu mộ của Đường gia. Tất cả đều mất tích một cách kỳ lạ. Thẩm thiếu,
Có khi nào là tên tàn dư của Đường gia đã trở lại không? Mau chuẩn bị về Thẩm gia. Không ngờ năm xưa đi một nước cờ sai, lại thả đi tên tạp chủng nhỏ của Đường gia. Thẩm Cửu Thiên, gia chủ Thẩm gia, vậy mà lại trở về báo thù. Không ngờ ngay cả Sở gia cũng bị diệt vong. Ba, vậy chúng ta bây giờ phải làm sao? Có nên liên lạc với vị kia năm xưa không? Cầm miệng. Chuyện của vị kia không ai được phép nói ra ngoài. Nhưng mà tên tạp chủng nhỏ đó biến mất 10 năm mà vẫn có thể diệt Sở gia. Vậy ý của ba là Sở gia những năm gần đây cậy vào danh tiếng của tứ đại gia tộc, kiêu ngạo ngỗ ngược, lại không nghĩ đến việc tiến thủ. Bị diệt vong cũng là chuyện sớm muộn, không cần phải để ý. Nhưng tên tạp chủng nhỏ do Đường gia để lại nhất định phải mất mạng. Tôn chủ, theo tin tức mới nhất tôi nhận được, tứ đại gia tộc sẽ tổ chức một buổi đấu giá từ thiện sau 3 ngày nữa. Trong đó có bảo vật truyền gia năm xưa của Đường gia, Thanh Ngữ Ngọc Bội. Xem ra tứ đại gia tộc cũng không tính là ngốc. Đây là đang ép ta xuất hiện sao? Tôn chủ, hay là thuộc hạ đi giúp ngài lấy lại miếng ngọc bội này? Đồ vật nhà mình bị mất, đương nhiên phải tự tay lấy về. Bất kể là trong tối hay ngoài sáng, đối với ta mà nói đều vô dụng. Thuộc hạ hiểu rồi. Đường Diệp, cậu nhất định phải tham gia buổi đấu giá của tứ đại gia tộc sao? Rõ ràng đây là một âm mưu. Liễu bá phụ, Thanh Ngữ Ngọc Bội này là bảo vật truyền gia của Đường gia, cho nên nhất định phải lấy được. Cậu đó tính tình giống hệt ba cậu. Cậu đi đi. Nhưng phải nhớ kỹ, dù tứ đại gia tộc có thế nào đi nữa, Liễu gia ta vĩnh viễn là hậu phương vững chắc nhất của cậu. 3 ngày sau, lên xe. Sao cô lại đến đây? Ba tôi nói không yên tâm về anh, nên bảo tôi đi theo xem sao. Nghe nói miếng ngọc bội của Đường gia đó vẫn rất được hoan nghênh. Một thằng vệ sĩ nhỏ như anh thì có bao nhiêu tiền? Cái này là tiền riêng tôi tiết kiệm từ nhỏ đến lớn, cũng không nhiều, vài triệu thôi. Anh cứ cầm lấy dùng trước đi. Vài triệu, khoảng 7-8 triệu gì đó. Đủ không? Đủ rồi. Kỳ Châu Liễu gia, Liễu Thư Vân, Đường Diệp tới. Không ngờ người của Liễu gia cũng đến. Tôi xin phép đi trước. Liễu Thư Vân, không ngờ buổi đấu giá của tứ đại gia tộc chúng tôi, Liễu gia các người cũng dám tham gia. Chẳng lẽ là do lão già khốn nạn nhà cô vẫn còn nhớ mãi chuyện của Đường gia sao? Anh, sao nào? Cô muốn động thủ? Hôm nay ở đây chính là sân nhà của tứ đại gia tộc tôi. Thử động vào tôi xem. Đánh rồi thì đánh thôi, còn cần phải phân tình huống sao? Anh lại dám đánh tôi, đáng ghét. Tôi thấy anh chán sống. Người đâu? Đem cái tên phế vật gây sự này đánh mất mạng cho tôi. Dừng tay. Phát thiệp mời rộng rãi là các người. Hiện tại ra tay đuổi người cũng là các người. Đây chính là cách đối đãi khách của các người sao? Chu Tước đại nhân, sự tình không phải như người nghĩ đâu. Là do thằng nhãi này thật sự quá đáng. Là hắn động tay trước. Thật sao? Tiểu tử, hôm nay Chu Tước đại nhân thay anh làm chủ, coi như anh gặp may. Hy vọng lần sau anh còn có vận may tốt như vậy. Vận may của tôi vẫn luôn rất tốt.
Hiện tại mọi người nhìn thấy là sản phẩm chính của buổi đấu giá lần này. Ngọc bội nguyên phối từ thời nhà Đường, chế tác thượng đẳng, phẩm chất tuyệt hảo. Giá khởi điểm là 5 triệu. Mỗi lần tăng giá không được ít hơn 500.000. Ngọc bội này tuy là đồ của Thẩm gia ta, nhưng mà ta vẫn nguyện ý đóng góp nhiều hơn cho sự nghiệp từ thiện của nước ta. Cho nên ta ra 6 triệu. Giá khởi điểm của ngọc bội này lại cao như vậy. Đường Diệp, huynh có đủ tiền không? Không sao. Ta ra 7 triệu. Đường Diệp, cái tên phế vật như ngươi cũng có thể đại diện cho Liễu gia sao? Đường Diệp là người của Liễu gia ta, đương nhiên có thể đại diện cho Liễu gia. Ngươi có vấn đề gì sao? Hy vọng lát nữa các ngươi vẫn còn cứng miệng như vậy. Ta ra 10 triệu. 10 triệu. Giá này cũng quá cao rồi. Ta đoán Liễu gia lần này chắc là không theo nữa đâu. Thế nào? Các ngươi còn theo không? 15 triệu. Đường Diệp ơi Đường Diệp, ngươi cho rằng ta còn mắc lừa như lần trước sao? Thiếu gia gia chủ đã dặn dò không cần cùng Liễu gia tranh giành. Mục đích chủ yếu hôm nay chính là để dụ Dương Nghiệt Đường ra. Biết rồi. Với tình hình hiện tại của Liễu gia, sao có thể trong chốc lát lấy ra 15 triệu để mua một khối ngọc bội rách nát như vậy? Hơn nữa, thằng nhãi Đường Diệp này cũng họ Đường. Ta thấy tên này rất có thể chính là Dương Nghiệt Đường gia. Ta ra 20 triệu. Ta ra 21 triệu. Đường Diệp, huynh điên rồi sao? Chúng ta lấy đâu ra 21 triệu chứ? Đường Diệp, đây không phải là trò đùa trẻ con. 21 triệu. Đừng nói là ngươi, cho dù là Liễu gia chắc cũng không lấy ra được ngay đâu nhỉ. Người đâu? Đi kiểm tra vốn của hắn. Đường Diệp, nếu như anh không lấy ra được số tiền này, anh sẽ bị coi là gian lận. Đến lúc đó đừng trách tôi không khách khí. Đường Diệp, chúng ta đi thôi. Về sau nghĩ cách khác, đem ngọc bội lấy về. Không sao, cô cứ chờ mà xem. Vị tiên sinh này, xin phiền ngài hợp tác, xuất trình chứng minh tài sản của ngài. Cầm đi mà kiểm tra vốn đi. Đây là thẻ đen tối thượng. Kính thưa tiên sinh, với thân phận của ngài thì hoàn toàn không cần kiểm tra vốn. Tại hạ mạo phạm rồi, xin lỗi. Thẻ đen tối thượng. Cô có nhầm lẫn gì không? Sao lại có loại thẻ này? Anh không biết không có nghĩa là không tồn tại. Đồ của Đường gia tôi nhất định phải có được. Thiếu gia Thẩm, cậu còn muốn trả giá cao hơn nữa không? Đường Diệp, anh chờ đó cho tôi. Sao? Không chạy nữa à? Giám đốc thôi, phó tổng phòng tài vụ Liễu thị. Rốt cuộc anh là ai? Tôi là ai? Anh không cần biết. Nhưng tốt nhất anh nên khai hết những gì tôi muốn biết. Đương nhiên còn có 20 triệu mà anh đã cuỗm đi nữa. Tiền đúng là tôi lấy. Hợp đồng cũng là một mình tôi ký, không liên quan đến người khác. Miệng lưỡi cũng cứng đấy. Chu Tước, người này giao cho cô đấy. Thuộc hạ tuân lệnh. Nói ra những gì anh nên nói đi. Ngoan ngoãn khai báo hết ra đi. Tôi nhớ hình như anh có một cô con gái rất đáng yêu. Cô... Tôn chủ, sự việc đã làm xong. Giám đốc tôi đều đã khai hết rồi sao? Dạ. Làm rất tốt. Vậy thì đem những chứng cứ liên quan đều giao cho Liễu gia đi. Thuộc hạ hiểu rõ. Nhưng mà tôn chủ, vậy còn gia tộc Thẩm nên xử lý thế nào? Thẩm gia
không thể để cho Thẩm gia cứ thế mà diệt vong được. Thẩm gia làm như vậy chẳng qua cũng chỉ là muốn thăm dò thực lực của ta mà thôi. Vậy thì cứ cho bọn chúng nhìn cho kỹ. An bài xuống. Trong tứ đại gia tộc, trừ Thẩm gia ra, 2 đại gia tộc còn lại không cần thiết phải tồn tại. Thuộc hạ hiểu rõ. Đợi sau khi diệt xong 2 nhà kia rồi hãy tung tin ra. Cứ nói là điện chủ Long Thần Điện. 7 ngày sau sẽ đến Kỳ Châu. 5 ngày sau tiệc rượu Giang Sơn Cát. Trên đường có chút chuyện trì hoãn một chút. Bây giờ Thư Vân chắc là đã vào trong rồi. Tôi phải đi tìm cô ấy. Xin lỗi, xin xuất trình thiệp mời. Thiệp mời đã mang vào trong rồi. Trên đó có tên của tôi tên là Đường Diệp. Bất kể anh tên gì, chỉ cần không có thiệp mời thì không được vào. Cút đi. Đường Diệp, không phải anh rất lợi hại sao? Sao bây giờ đến cửa cũng không vào được vậy? Phế vật vẫn là phế vật. Bảo Chu Tước đến gặp tôi. Đường Diệp, tôi thấy anh điên rồi. Bảo đại nhân Chu Tước gặp anh. Anh tưởng anh là điện chủ Long Thần Điện chắc. Vị tiên sinh này, nếu như anh còn dám gọi thẳng tên của đại nhân, đừng trách tôi không khách khí với anh. Theo tôi thấy, chi bằng trực tiếp đuổi cái tên phế vật này ra ngoài. Bảo vệ đâu? Bảo vệ? Là ai? Ở đây ồn ào vậy? Đại nhân Chu Tước, vừa rồi người này bất kính với ngài. Ngài nhất định không thể bỏ qua cho hắn. Ai? Chính là hắn. Hỗn xược. Đường tiên sinh là khách quý của Giang Sơn Cát, đâu phải người mà anh có thể vu khống. Đường tiên sinh tiếp đãi không chu đáo, xin ngài thứ lỗi. Cho cắn người thì đừng thả vào. Hôm nay buổi tiệc này, người Thẩm gia một người cũng đừng cho vào. Vâng thưa đại nhân Chu Tước. Rốt cuộc cái tên Đường Diệp này có thân phận gì? Đại nhân Chu Tước, nhà họ Thẩm tôi cũng là một trong những gia tộc hàng đầu. Vị đại nhân kia còn tặng quà mừng thọ cho cha tôi đấy. Ngài không thể đối xử với tôi như vậy. Cút ngay. Đường Diệp, là do tôi coi thường người khác, là tôi có lỗi với ngài. Tôi cầu xin ngài nói giúp tôi với Chu Tước đại nhân. Thẩm gia tôi không thể mất đi tư cách này. Chuyện của Thẩm gia các người có liên quan gì đến tôi? Thẩm thiếu, mời về cho. Được rồi, cô đi làm việc đi. Vâng, tôn chủ. Đường Diệp, anh không sao chứ? Tôi không sao. Chuyện bên ngoài tôi đều nghe cả rồi. Anh và Chu Tước thật sự chỉ là quan hệ đồng đội bình thường thôi sao? Vị kia của Long Thần Điện đối với Thẩm gia khá ưu ái. Cô ta lại dám vì anh mà đắc tội Thẩm gia. Cô cũng cảm thấy cỗ quan tài của Long Thần Điện tặng là để thêm tài thêm thọ cho Thẩm gia sao? Đương nhiên rồi. Long Thần Điện và Thẩm gia không thù không oán. Nếu không phải ý này, sao có thể vào dịp Thẩm Cửu Thiên 50 tuổi đại thọ lại tặng một cỗ quan tài đến tận cửa chứ? Vậy thì cứ chờ xem đi. Trong đó tứ đại gia tộc diệt 3. Hôm nay đại nhân Long Thần Điện mở tiệc, Thẩm gia cũng không đến. Ta thấy Thẩm gia này e là cũng sắp suy tàn rồi. Tứ đại gia tộc đứng đầu là Thẩm gia, không ngừng chèn ép những tiểu gia tộc khác như chúng ta, sớm nên diệt vong rồi. Đây chính là báo ứng. Chư vị, xin yên lặng một chút. Hôm nay mời mọi người đến đây là có 2 chuyện. Muốn đơn giản thông báo một chút. Đây là chuyện gì vậy? Lại khiến Chu Tước đại nhân đích thân ra mặt. Chẳng lẽ có liên quan đến vị đại nhân vật của Long Thần Điện? Chuyện thứ nhất chính là điện chủ Long Thần Điện ta sẽ vào 7 ngày sau ở Kỳ Châu đốt hương khói cho cha mẹ mình, tế điện vong linh. Điện chủ của Long Thần Điện lại là người Kỳ Châu chúng ta. Đường Diệp, Huynh và Chu Tước giao tình sâu đậm như vậy,
Huynh có biết điện chủ của Long Thần Điện là ai chứ? Chẳng lẽ ta lại không có khả năng là điện chủ của Long Thần Điện sao? Đùa gì vậy? Nếu huynh là điện chủ của Long Thần Điện, vậy thì Thẩm gia đã sớm bị huynh diệt. Con người huynh ấy nhìn thì có vẻ không để ý đến chuyện gì, nhưng thật ra có thủ tất báo. Bụng dạ hẹp hòi lắm đó. Ta xấu xa đến vậy sao? Có. Vậy thì cứ cho là vậy đi. Ta chỉ có thể nói ta với điện chủ Long Thần Điện rất quen. Ta biết ngay mà. Vậy nếu là như vậy, chúng ta sẽ không cần phải sợ người của Thẩm gia nữa rồi. Chuyện thứ hai, ta Giang Sơn Các sẽ cùng Liễu gia hợp tác, cùng nhau phát triển các đại sản nghiệp trong đó. Cũng hoan nghênh các vị có mặt tại đây, cũng như các gia tộc phía sau các vị tích cực ủng hộ và tham gia. Giang Sơn Các này hợp tác với Liễu gia, chẳng phải là Long Thần Điện và Liễu gia hợp tác sao? Vận may của Liễu gia này cũng tốt quá nhỉ. Xem ra Liễu gia sắp tới sẽ trở thành một trong những gia tộc hùng mạnh nhất tại đây rồi. Đường Diệp, vừa rồi Chu Tước đại nhân nói là muốn hợp tác với Liễu gia ta. Nếu trong Kỳ Châu không có gia tộc nào khác họ Liễu, vậy hẳn là nhà cô rồi. Đường Diệp, anh tuyệt vời quá. Tôi vừa mới Tôi biết cô đang kích động. Đúng, tôi kích động quá. Đường Diệp, chuyện này chắc là có anh giúp đỡ phải không? Tôi chỉ là tùy tiện nói một câu thôi. Cô có từng nghĩ tới có thể là điện chủ Long Thần Điện để ý đến cô không? Nếu không thì sao lại hợp tác với Liễu gia các người? Chưa biết chừng bây giờ sính lễ đã được đưa đến nhà cô rồi đó. Nếu như điện chủ Long Thần Điện muốn cưới cô có gả không? Sao có thể? Tôi còn không quen biết hắn, có thể một tay gây dựng nên thế lực lớn như Long Thần Điện. Vậy người thao túng phía sau chắc chắn tuổi đã cao. Tôi không thích ông già đâu. Đường Diệp, anh có quen biết điện chủ Long Thần Điện. Vậy anh nói xem, có phải tôi đoán đúng không? Sai rồi. Điện chủ Long Thần Điện có lẽ còn trẻ hơn cô tưởng tượng đó. Sao có thể? Được rồi, chuyện ở đây không liên quan đến chúng ta. Chúng ta mau về nhà, kể chuyện này cho bà biết thôi. Được, nếu bà biết chuyện này chắc chắn sẽ rất vui. Đi thôi. Chu Tước, Đường Diệp, đây là các người ép tôi. Không thể đối xử với tôi như vậy. Tránh ra. Hà Thiếu, tìm tôi có chuyện gì nói đi. Hà Thiếu, thằng xúc sinh của tên đạo sư đã mất mạng năm xưa của Đường gia. Tìm được rồi. Thứ ngài muốn tìm chắc là ở trong tay nó. Kinh đô, thằng nhãi con Đường gia. Hà thiếu gia, anh muốn làm gì? Tôi lập tức sắp xếp người qua đó. Chỉ cần ngài cho tôi vài trợ thủ đắc lực, tôi có thể dâng thủ cấp của Đường Diệp lên cho ngài. Chỉ cần có thể đem thứ tôi muốn, anh xử lý thế nào tôi không quan tâm. Ngoài ra, không có việc thì đừng gọi. Lần sau có việc gì, bảo Thẩm Cửu Thiên gọi điện cho tôi. Còn anh vẫn chưa đủ tư cách. Hà thiếu nói phải. Lần này tôi nhất định thay ngài làm tốt chuyện này. Đường Diệp, lần này ta muốn người mất mạng. Ba. Liễu bá phụ đây là trúng độc rồi. Mau đỡ ông ấy vào phòng trong. Trước tiên ép độc tố ra. Đường Diệp, ba tôi sao rồi? Tôi đã giúp Liễu bá phụ khống chế độc tố trong người rồi. Nghỉ ngơi một lát nữa, đợi độc tố bài ra là sẽ ổn thôi. Nhưng mà lúc chúng ta ra ngoài, bá phụ vẫn còn khỏe mạnh. Rốt cuộc là ai hạ độc? Người có ân oán với Liễu gia ta cũng chỉ có tứ đại gia tộc kia thôi. Nhưng bây giờ tứ đại gia tộc chỉ còn một. Chẳng lẽ là Thẩm gia?
Nhưng Thẩm gia làm việc tuyệt đối không dám công khai như vậy. Đợi bá phụ tỉnh lại, xem có manh mối gì không đã. Thư Vân, sao con lại ở đây? Ba làm sao vậy? Ba, cuối cùng ba cũng tỉnh rồi. Ba làm con sợ mất mạng. Ba bị ngất sao? Ba không phải ngất đi, mà là trúng độc. Sao lại thế này? Những người này lại dám đến tận nhà hành hung. Bọn họ to gan thật. Liễu bá phụ, những chuyện trước khi bác ngất đi, bác còn nhớ không? Tôi nhớ không rõ lắm. Tôi chỉ nhớ là có một âm thanh mơ hồ lảng vảng trước mắt tôi. Hình như là bảo tôi giao ra thứ gì đó. Sau đó tôi liền ngất đi. Cách này có chút giống ép cung đòi cái gì đó. Còn nữa, bọn chúng rốt cuộc muốn gì? Liễu bá phụ, vậy đặc điểm của người đó bác còn nhớ không? Người đó bịt mặt, tôi vẫn luôn nhìn không rõ. Không đúng, tôi nhớ trên cổ tay người đó có một dấu hiệu. Tôn chủ, đột nhiên triệu kiến thuộc hạ khẩn cấp, có phải đã xảy ra chuyện gì không? Điều tra cho ta ý nghĩa của dấu hiệu này. Nhanh chóng cho ta câu trả lời. Tôn chủ, không cần tra nữa, thuộc hạ biết. Dấu hiệu này là dấu hiệu thuộc về Hà gia thế gia ở Kinh Đô. Lúc trước, khi điều tra chân tướng Đường gia bị diệt vong, thuộc hạ tiện thể tra luôn lịch sử phát triển của Đường gia. Đường gia vào 100 năm trước đã từng là một trong những đỉnh cấp thế gia của Kinh Đô. Mà vào lúc đó, trong số những đỉnh cấp thế gia sánh ngang với Đường gia thì có Hà gia. Hà gia. Xem ra đám người này là nhắm vào tôi mà đến. Có lẽ tứ đại gia tộc năm đó diệt Đường gia tôi cũng chỉ là quân cờ mà người ta vứt ra mà thôi. Đi điều tra Hà gia cho tôi. Vâng. Hà gia, tứ đại gia tộc. Chuyện càng ngày càng thú vị rồi. Liễu bá phụ vừa mới tỉnh. Cô định đi đâu vậy? Vừa rồi có người ở công ty gọi điện thoại, nói là có người gây rối trong tập đoàn. Tôi qua đó xử lý một chút. Chọn thời điểm này gây rối e là không đơn giản đâu. Để tôi đi cùng cô. Không cần đâu, chuyện của tập đoàn tự tôi có thể xử lý. Chỉ là ba vừa mới tỉnh, cơ thể vẫn chưa hoàn toàn hồi phục. Anh ở nhà giúp tôi chăm sóc ba đi. Chu Tước, Thư Vân đi tập đoàn Liễu thị rồi. Tôi nghi ngờ trong đó có bẫy. Cô phái 2 người đi theo dõi cô ấy cho tôi. Liễu bá phụ, sao bác dậy sớm thế? Người già rồi, không nằm yên được. Đường Diệp, cháu qua đây ngồi. Ta có chuyện muốn nói với cháu. Bác nói đi. Chuyện năm đó cũng nên cho cháu biết rồi. Chuyện năm đó, biệt thự Đường gia của con năm xưa vốn không ở Kỳ Châu mà là ở Kinh Đô. Giống như Chu Tước đã nói, quả nhiên có vấn đề trong chuyện này. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Đường gia năm xưa là một gia tộc hàng đầu ở Kinh Đô. 4 đại gia tộc trong số đó, ngay cả tư cách sách giày cho Đường gia cũng không có. Tiếp tục, ông nội của cháu qua đời. Đường gia ở Kinh Đô bị thất thế, lại bị mấy đại gia tộc đứng đầu ở Kinh Đô liên hợp chèn ép. Cha cháu bất đắc dĩ mới chuyển cả nhà đến đây. Hà gia tại sao lại làm như vậy? Đường gia các người có một bảo vật là truyền thừa từ thời nhà Tần trong truyền thuyết. Nếu có người có thể tỉnh ngộ ra thì có thể biến phàm thành tiên, sống lâu trường thọ. Tôi vốn tưởng rằng sau khi Đường gia diệt vong năm xưa, Hà gia hẳn là đã đạt được thứ họ muốn. Nhưng bây giờ xem ra, có lẽ họ vẫn chưa có được. Đường Diệp, đó là đồ của Đường gia cháu. Cháu nhất định không thể để nó rơi vào tay người ngoài. Liễu bá phụ, bác yên tâm, không ai có thể lấy đi thứ đó. Nhưng hiện tại nó bặt vô âm tín. Thực ra vào năm cháu 6 tuổi, thứ đó đã biến mất rồi. Ra là vậy. Tứ đại gia tộc và Hà gia, các người tính toán đều thành công cốc rồi. Đường Diệp,
Sự phục hưng của Đường gia nhờ vào cháu đấy. Cháu nhất định phải báo thù cho cha mẹ. Liễu bá phụ, bác yên tâm, những tên hại Đường gia năm đó, một tên cũng đừng hòng chạy thoát. Đường Diệp, tôi biết những năm gần đây cậu lăn lộn bên ngoài cũng không tệ, nhưng Thẩm gia tôi mới là trời ở Kỳ Châu này. Bây giờ lập tức quỳ xuống cho tôi, lấy mạng một Thẩm gia nhỏ bé còn chưa có quyền ra lệnh cho tôi. Dạ. The film was translated and narrated by M Media. Thẩm Thông, đây chính là thực lực của anh sao? Cao thủ mà Hà gia phái tới, vậy mà dưới tay Đường Diệp một chiêu cũng không qua nổi. Sao có thể như vậy? Đường Diệp, tôi cảnh cáo cậu, cậu đừng qua đây. Sao cậu có thể? Sao cậu có thể phản ứng kịp? Thủ đoạn đê tiện như vậy, cậu tưởng tôi không nhìn ra sao? Vốn dĩ còn muốn giữ lại mạng của người Thẩm gia các người. Vào ngày giỗ của cha mẹ tôi, có máu tươi của cha con Thẩm gia các người tế điện cha mẹ tôi. Nhưng bây giờ xem ra không thể giữ lại các người được nữa rồi. Cậu, ba tôi chính là gia chủ của Thẩm gia, nắm trong tay hơn phân nửa thế lực. Nếu như cậu lấy mạng tôi, ba tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Một Kỳ Châu nhỏ bé tôi còn không để vào mắt. Tôi hứa, chỉ cần cậu tha cho tôi, sau này tôi sẽ không bao giờ đối đầu với cậu nữa. Thậm chí tôi có thể đem tất cả cổ phần của tập đoàn Thẩm thị trong tay tôi đều cho cậu hết. Muộn rồi. Đem cổ phần của Thẩm thị các người cho tôi. Thẩm gia các người vốn dĩ lớn mạnh là nhờ hút máu của Đường gia chúng tôi. Vốn dĩ đó là đồ của Đường gia chúng tôi. Năm đó tứ đại gia tộc liên hợp đối phó với Đường gia chúng tôi. Để các người sống thêm 10 năm đã là quá đủ rồi. Lũ rác rưởi các người. Đường Diệp, anh không thể đối xử với tôi như vậy. Thẩm gia tôi có quan hệ rất tốt với Long Thần Điện. Cho dù anh muốn động vào người Thẩm gia tôi, anh cũng phải xem thái độ của Long Thần Điện. Long Thần Điện. Tôn chủ, không phụ sứ mệnh, tôi đã cứu được Liễu tiểu thư trở về. Tôn chủ, anh là Đường Diệp. Không đúng. Tôn chủ, tôi cầu xin anh tha cho tôi. Để trao đổi, tôi có thể nói cho anh một bí mật. Bí mật gì? Một bí mật về việc vì sao Đường gia bị diệt. Tôi cầu xin anh tha cho tôi có được không? Anh muốn nói là Hà gia. Anh đều biết rồi. Những thứ này đều không liên quan đến anh nữa rồi. Cỗ quan tài này đó chính là chuẩn bị cho cha con hai người. Không, đừng lấy mạng tôi. Anh cứ yên tâm, rất nhanh thôi cha của anh sẽ xuống đó bầu bạn với anh. Gia chủ, không ổn rồi, thiếu gia mất rồi. Cái gì? Anh nói gì? Anh nói cho tôi từng chữ từng câu. Nói cho rõ ràng vào. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Bọn thuộc hạ đi vào khu rừng, thấy một thi thể bị kiến bọ kín người, phát hiện là của thiếu gia. Đường gia. Lại là Đường gia. Đường gia. Liễu gia. Thẩm gia ta có diệt vong, cũng kéo các ngươi chôn cùng. Cậu thật sự là điện chủ của Long Thần Điện sao? Không sai, Long Thần Điện do một tay tôi gây dựng nên. Trước đây vì điều tra nguyên nhân cha mẹ mất mạng, cho nên mới luôn giấu giếm mọi người. Vậy mà trước đây còn gạt tôi, nói là chiến hữu với Chu Tước. Chuyện này không gạt em, tôi và Chu Tước đúng là quen nhau trên chiến trường. Chỉ là vì tôi đã cứu mạng cô ấy, nên cô ấy mới nguyện ý luôn đi theo bên cạnh tôi. Nếu cha mẹ cậu có thể nhìn thấy thành tựu ngày hôm nay của cậu, ở dưới suối vàng cũng có thể nhắm mắt. Liễu bá phụ, bác cứ yên tâm. Tất cả những người có liên quan đến vụ diệt môn Đường gia, tôi sẽ không tha một ai.
Điều này tôi tin. Nhưng tứ đại gia tộc chỉ còn lại một. Thẩm Cửu Thiên nhất định sẽ nghĩ mọi cách để đối phó với cậu. Hắn tự muốn tìm đường xuống mộ thì cứ việc đến. Ý ông là thằng tạp chủng nhà Đường đó và Chu Tước hộ pháp của Long Thần Điện có quan hệ không hề tầm thường, thậm chí còn nguyện ý để Long Thần Điện hợp tác với một Liễu gia nhỏ bé này sao? Không sai. Tôi nghi ngờ món đồ mà ngài muốn đã bị thằng tạp chủng nhà Đường đó giấu từ rất lâu rồi. Ông nói như vậy cũng không phải là không có lý. Nhưng Thẩm Cửu Thiên, tôi nhớ không nhầm thì con trai ông mấy ngày trước vừa mới mất mạng trong tay Đường Diệp. Ông muốn mượn tay Hà gia tôi để báo thù cho thằng con phế vật của ông sao? Hà thiếu, Cửu Thiên không dám. Ông còn chuyện gì mà không dám? Đừng tưởng rằng tôi không biết. Những năm gần đây, Thẩm gia cũng luôn lén lút tìm kiếm những thứ của Đường gia. Hà thiếu, tôi không sao cả. Thứ đó, cho dù là Thẩm gia các ông có được, cũng không giữ được. Cuối cùng cũng chỉ luôn lạc đến kết cục như Đường gia mà thôi. Tôi có thể nâng đỡ ông, thì cũng có thể hủy diệt ông. Hà thiếu, ngài thật sự là hiểu lầm rồi. Thẩm gia chúng tôi luôn trung thành với Hà gia. Cho dù là Thẩm gia chúng tôi có được món đồ kia, tôi cũng sẽ dâng cho ngài, coi như ông thức thời. Ông cứ yên tâm, chỉ cần có thể lấy được món đồ của Đường gia, thù của con trai ông, tôi giúp ông báo. Đa tạ Hà thiếu. Nhưng nếu chúng ta động vào Đường Diệp, chọc giận đến Long Thần Điện, Long Thần Điện kiêu ngạo ở nước ngoài thì được. Ở chỗ tôi, dù là rồng cũng phải thần phục tôi. Nghe nói con gái nhà họ Liễu cũng không tệ. Nếu có thời gian thì tôi sẽ tới đó mở mang kiến thức. Hà thiếu yên tâm, yêu cầu của ngài tôi nhất định sẽ làm tốt. Tốt nhất là cả hai bên đều đấu đến lưỡng bại câu thương. Như vậy, nhà họ Thẩm ta mới có thể hưởng lợi từ đó. Liễu bá phụ, sao bác đột nhiên gọi cháu về? Đã xảy ra chuyện gì vậy? Người của nhà họ Hà đã đến. Nhà họ Hà ở kinh đô. Vừa hay, cháu ngược lại muốn mở mang một phen, rốt cuộc nhà họ Hà lợi hại đến mức nào. Đường Diệp, nhà họ Hà truyền thừa ngàn năm, gia tộc căn cơ thâm hậu vô cùng. Cháu ngàn vạn lần không được chủ quan. Không sao, thực lực hắn có dày đến cỡ nào, cháu sẽ dùng hết sức để phá nó. Danh tiếng của Long Thần Điện là dựa vào thực lực mà có được. Liễu tiểu thư, xin mời đi theo chúng tôi một chuyến. Quả nhiên là một mỹ nhân. Lần này Thẩm gia các người làm ăn không tệ đấy. Là Hà thiếu dạy dỗ tốt. Thẩm Cửu Thiên cũng dẫn dắt ra được vài thủ hạ không tệ. Và lại tôi nghe nói Liễu Thư Vân này là người nổi danh nhất trong Kỳ Châu. Thế nào? Có cảm giác với cô ta không? Hà thiếu, đây là... Không nói gì. Vậy là có rồi. Ra ngoài trước đi. Nếu như tôi vui vẻ, người phụ nữ này sẽ giao cho các người. Đến lúc đó, các người có thể từng người một mà hưởng thụ. Anh là ai? Sao tôi lại ở đây? Liễu tiểu thư, đệ nhất mỹ nhân trong Kỳ Châu, tôi đã ngưỡng mộ đại danh của cô từ lâu. Vì vậy mời cô đến gặp mặt. Anh muốn làm gì? Đương nhiên là chơi trò chơi giữa người lớn rồi. Cô có thể phản kháng, nhưng nếu phản kháng thì không vui vẻ được đâu. Đường tiên sinh, anh đến nói chuyện với Liễu tổng sao? Thật ngưỡng mộ Liễu tổng có một bạn trai tốt như vậy. Đúng rồi, Thư Vân có ở đó không? Liễu tổng đã 2 tiếng không về công ty. Cô ấy không nói với anh sao? Phiền cô giúp tôi để hộp cơm lên bàn của cô ấy. Tôi gọi một cuộc điện thoại. Chu Tước, giúp tôi tra vị trí hiện tại của Thư Vân.
Tôn chủ, theo thông tin phản hồi, Liễu tiểu thư đang ở trong khách sạn này. Được, tôi lên trước. Cô và những người khác ở nguyên tại chỗ chờ lệnh. Vâng. Tôi cảnh cáo anh đó, bạn trai của tôi chính là điện chủ Long Thần Điện. Nếu anh dám động vào tôi, đợi anh ấy biết chuyện, anh ấy nhất định sẽ không tha cho anh đâu. Cô nói là Đường Diệp cái phế vật kia sao? Danh tiếng Long Thần Điện này nghe có vẻ cũng khá lợi hại đấy. Nhưng thằng phế vật Đường Diệp kia mà là điện chủ Long Thần Điện sao? Cho dù Đường Diệp là điện chủ Long Thần Điện, ở trong nước, trước mặt nhà họ Hà tôi cũng chỉ có thể ngoan ngoãn mà cuộn tròn. Tiếp đi. Sao cô không nói tiếp đi? Tôi thích nhìn bộ dạng dãy dụa đau khổ của cô. Chỉ có như vậy tôi mới thích. Đồ biến thái. Đủ rồi. Tôi đột nhiên có chút không nỡ giao cô cho đám hạ nhân kia. Dừng tay. Mày chính là cái tên nghiệt chủng của Đường gia. Hà Đại, mày quen tao, kẻ đứng sau chỉ đạo chuyện diệt môn Đường gia. Sao tôi có thể không biết? Thằng phế vật Thẩm Cửu Thiên kia lại dám làm lộ thân phận của tao. Nhưng không sao cả. Đến đây, để tao thử xem người nhà họ Đường lợi hại đến đâu. Nếu hôm nay chỉ có thế này thôi, vậy thì không đủ đâu. Như cậu muốn. Cậu dám phế tay phải của tôi thì sao chứ? Nếu như không để cậu từng bước một chịu giày vò, bây giờ cậu đã là một người mất mạng rồi. Sao rồi, không sao chứ? Anh có biết không, vừa nãy tôi sợ khiếp. Xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Hắn còn dùng tay nào chạm vào em? Thì cái tay vừa bị anh phế đó. Đường Diệp, tôi cảnh cáo cậu, cậu đừng làm loạn. Bây giờ mới biết hối lỗi sao? Muộn rồi. Đường Diệp, thằng phế vật này, Hà gia sẽ không tha cho cậu đâu. Tôi lúc nào cũng rảnh rỗi. Muốn báo thù, lúc nào cũng có thể đến tìm tôi. Chúng ta đi. Cút. Cút hết cho tôi. Hà thiếu, sao ngài lại làm khổ mình như vậy? Thẩm Cửu Thiên, ngay cả lão già như ông cũng đến cười nhạo tôi hả? Hà thiếu, người nhà họ Hà ở kinh đô đã truyền tin đến rồi, phái thần y cung phụng, chốc nữa sẽ đến ngay. Ngài nhất định sẽ không sao đâu. Tốt. Ông mau đi, chuẩn bị đàn bà cho tôi. Tôi muốn 10 người. Vâng, tôi đi chuẩn bị ngay. Nhưng Đường Diệp bên kia, đợi khi tôi khỏe lại, tôi muốn thằng phế vật đó sống không xong, mất mạng cũng không xong. Hà thiếu, vậy tôi đi trước đây. Ngài nghỉ ngơi cho tốt. Đường Diệp, lần này không ai cứu được cậu đâu. Đường Diệp, cậu qua đây. Đường Diệp, chuyện của cha mẹ cậu chuẩn bị thế nào rồi? Gần xong rồi. Ngày đó tôi sẽ khiến người Thẩm gia và nhà họ Hà hiến máu cho vong linh cha mẹ tôi trên trời. Bà ơi, bà gấp gáp như vậy gọi chúng con về, chẳng lẽ chỉ để nói chuyện này thôi sao? Đứa bé này, con gấp cái gì? Đợi sau khi Đường Diệp phục thù cho cha mẹ, hôn sự của các con cũng nên đưa vào lịch trình rồi. Ba ơi, ba nói gì vậy? Con không muốn gả cho ai, con muốn ở bên cạnh ba. Được rồi, không muốn gả thì không gả. Thôi bỏ đi,
con không thèm để ý đến bà nữa. Đường Diệp, cậu thấy thế nào? Đều nghe theo Liễu bá phụ. Mọi việc đã ổn thỏa chưa? Tôn chủ đã dùng danh nghĩa Long Thần Điện mời Thẩm gia chủ rồi. Rất tốt. Tôn chủ, vì sao ngài lại khẳng định như vậy? Người của Thẩm gia nhất định sẽ đến. Thẩm Cửu Thiên bây giờ nhúng tay vào chuyện của Hà gia rồi. Nếu như vậy mà cũng không dám đến, thì ông ta đã không gây dựng nên cơ nghiệp lớn như vậy rồi. Hà gia bên kia đã sắp xếp ổn thỏa chưa? Thanh Long đã an bài ổn thỏa ở nước ngoài rồi. Tất cả chứng cứ phạm tội của Hà gia đều đã chuẩn bị đầy đủ. Chỉ riêng việc điều tra của các cơ quan liên quan cũng đủ khiến Hà gia phải vất vả một phen rồi. Lần này ta muốn bọn chúng đều phải chôn cùng cha mẹ ta. Toàn là phế vật. Cái gì mà tiếp nhận điều tra? Cái gì mà đình chỉ cả đêm? Chẳng lẽ không coi Hà đại ta ra gì sao? Ai cho phép cậu vào đây? Cút ra ngoài cho tôi. Hà gia sắp sửa tiêu tùng rồi, mà cậu vẫn cứ như thế này. Đợi đến ngày bị tiêu diệt, để xem cậu sẽ có biểu cảm gì. Đường Diệp, sao cậu vào được đây? Bảo vệ. Bảo vệ đâu? Đừng gọi nữa. Chỉ bằng mấy tên ăn hại đó còn chưa đủ để khởi động đâu. Sao có thể? Tôi đây ăn bài mấy chục người mà. Chỉ một mình cậu thôi sao? Thay vì lo lắng cho bọn chúng, chi bằng lo lắng cho chính mình trước đi. Vốn dĩ muốn để Hà thiếu đến cuối cùng, nhưng bây giờ thời gian không cho phép nữa rồi. Chỉ có thể tiến cậu về Tây Thiên trước thôi. Đường Diệp, tôi xin cậu tha cho tôi đi. Đường môn bị diệt là quyết định của cha tôi. Nếu như cậu trốn thoát được, sau này có cơ hội, cậu muốn báo thù, cậu có thể đi tìm cha tôi. Cậu tha cho tôi đi. Một man đại nghĩa diệt thân hay đấy. Chỉ cần cậu tha cho tôi. Chẳng phải cậu muốn báo thù sao? Tôi có thể lấy mạng cha tôi thay cậu. Xin cậu tha cho tôi đi. Cha của cậu, tôi sẽ đích thân tiện ông ta lên đường. Yên tâm đi, các người sẽ sớm gặp lại nhau thôi. Bây giờ chỉ còn lại Thẩm gia thôi. Chỉ cần chuyện của Hà gia không bị lộ ra ngoài, ta không tin lão già Thẩm Cửu Thiên kia không mắc bẫy. Gia chủ, quan hệ của Đường Diệp và Long Thần Điện sâu hơn chúng ta nghĩ đấy. Long Thần Điện kia, chúng ta thật sự phải đến đó sao? Đương nhiên, tôi cũng rất muốn biết cái vị điện chủ Long Thần Điện này rốt cuộc là thần thánh phương nào. Vậy nhỡ đâu? Không có nhỡ đâu. Người của Long Thần Điện tự có Hà gia đối phó. Bất kể ngày đó sẽ xảy ra chuyện gì, tôi chỉ cần Đường Diệp mất mạng. Ba mẹ, con trai đến đây dập đầu với hai người. Hai người yên tâm, hôm nay con sẽ khiến cho những kẻ thù diệt gia tộc Đường tất cả xuống mồ bồi táng cho hai người. Thưa chú thưa gì, hai người yên tâm, cháu sẽ chăm sóc Đường Diệp thật tốt. Hy vọng hai người có thể phù hộ Đường Diệp để anh ấy mọi việc thuận lợi. Gia chủ, cái vị điện chủ Long Thần Điện này dù sao cũng là một chủ của thế lực hàng đầu. Mộ của cha mẹ hắn sao có thể ở một nơi hẻo lánh như vậy được? Tôi nhớ là cha mẹ của cái tạp chủng Đường Diệp đó hình như được chôn ở đây thì phải. Hóa ra là hắn. Mau đi. Thẩm gia chủ đã đến rồi thì đừng đi nữa chứ. Chu Tước, Đường Diệp chính là điện chủ Long Thần Điện phải không? Hỗn xược, dám gọi thẳng tên tôn chủ. Ông cũng xứng gọi sao? Cô không muốn mất mạng thì cút ngay. Thẩm gia chủ, mời ông. Thẩm gia chủ, ông đến rồi. Tôi đã chờ ông rất lâu rồi. Cậu muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là muốn ông xuống mộ bồi táng cho cha mẹ tôi rồi. Chu Tước, phân phó xuống. Có thể động thủ. Thanh Long, có thể động thủ rồi.
Có chuyện gì mau nói. Gia chủ không xong rồi. Tập đoàn Thẩm Thị đột nhiên bị tập đoàn Hải Ngoại tấn công. Chỉ trong vài giây, giá trị thị trường đã bốc hơi gần 30%. Xong rồi. Thẩm gia ta xong rồi. Đường Diệp, rốt cuộc cậu muốn làm gì? Mười năm trước, Kỳ Châu tứ đại gia tộc diệt tộc Đường. 37 mạng người của Đường gia, trừ tôi ra không ai sống sót. Giờ đây, Sở gia và Vương gia, Mạnh gia đều đã trả giá bằng máu rồi. Cũng đã đến Thẩm gia các người rồi. Đường Diệp, tôi biết những chuyện tôi đã làm trong quá khứ là sai trái. Cậu đại nhân đại lượng, xin cậu tha cho tôi đi. Tôi biết sai rồi. Tôi thật sự biết sai rồi. Phải. Thẩm gia tôi vẫn còn tiền. Tôi nguyện ý đem toàn bộ tài sản của Thẩm gia tôi, tất cả đều hiến cho cậu, để chuộc tội. Đến dưới đó, nói với cha mẹ tôi đi. Ba ơi, mẹ ơi, linh hồn trên trời của hai người có thể an nghỉ rồi.